Chương trình cho dược phòng Boehringer Ingelheim tự hào là nhà ủng hộ chương trình giáo dục bệnh ung thư phổi cho cộng đồng Việt Nam. Xin kính chào quý vị, chúng tôi là bác sĩ Phan Gia Quan rất hân hoan chào đón quý vị đến chương trình Sức khỏe và đời sống. Thưa quý vị, thì hôm nay chúng ta thử tìm hiểu thêm về một cái đề tài mà chúng tôi đã có bàn qua một lần với quý vị trên làn sóng của đài Việt TV. Thì đó là cái vấn đề về y khoa thể thao. Thì trước đây đó thì chúng tôi chỉ bàn về cái tổng quát về cái y khoa thể thao, nhưng mà hôm nay thì có sự hiện diện của bác sĩ Mark Maffitt, là một chuyên gia về phẫu thuật về y khoa thể thao. Ông là một chuyên gia về phẫu thuật về đầu gối và vai. Thì hôm nay chúng ta sẽ thử tìm hiểu là những cái vấn đề gì sẽ cần đến vấn đề phẫu thuật, và nhất là cái liên hệ đến cái liên quan đến các cái môn thể thao. Thì Dr. Muff, thank you very much for being on our show today. Glad to be here. Thank you. So today we're going to try and explore with our audience some aspects of sport medicine. And so first, perhaps you can explain what is sport medicine. So sports medicine began as the care of the athlete. You know, it's kind of evolved into being really the primary care of orthopedic medicine. So, you know, we take care of the musculoskeletal system. We take care of anybody who has aches and pains, muscle, tendon, joint problems. And sports medicine has evolved to be kind of the front office, the primary care to orthopedic surgery. So we take care of injuries. Anybody that has symptoms of pain, you know, we are well trained to take care of people at the athletic level. We take care of weekend warriors. We take care of people injured at work or people injured at home. Now, you know, at the athletic level, there's certain types of things we see more commonly. In fact, my particular practice is more focused on because I am an orthopedic surgeon, we do surgery on knees and shoulders. Now, as part of my sports medicine practice, I take care of just about anything that walks in the door that athletes might get. You know, they hurt their neck, they'll hurt their ankle. Knee and shoulder issues that lead to surgical interventions are much more common. But sports medicine is really a wide variety of orthopedic injuries. We kind of act as the front door to the orthopedic community. And so we see a good variety of things. Vâng, thưa quý vị, thì cái câu hỏi đầu tiên tôi đặt ra với bác sĩ Maffitt là không biết ông có thể giải thích thêm về cái vấn đề y khoa thể thao như thế nào. Thì ông cho biết rằng là y khoa thể thao là giống như một cái được coi như là một cái y khoa toàn khoa cho cái chuyên về phẫu thuật về xương, là orthopedic surgery. Thì là như vậy thì là những người mà chuyên về cái y khoa thể thao thì họ là những cái người khám những cái chấn thương về cơ bắp hoặc là những cái xương, hoặc là cho những người không những chỉ là những thể thao hay những người chơi thể thao hay là những người chơi thể thao chuyên nghiệp, mọi tầng lớp đều nếu như mà có bị chấn thương đến những cơ bắp hoặc là những cái xương thì là họ đều là cái người bước đầu tiên là tới khám với một người chuyên khoa về y khoa thể thao, và coi như là họ như vậy là họ coi như là cái bước đầu tiên trong cái nhóm phẫu thuật về xương. Thì như vậy thì chúng tôi muốn hỏi rằng là như vậy thì không biết trong cái y khoa thể thao như vậy là có cái gì mới, hiện nay có cái gì mới hay không? So is there anything new in sport medicine today? We have lots of new things. You know, we'll have lots of new technologies. You know, we enjoy being able to appreciate and utilize new technologies very quickly in orthopedic surgery. We have lots of toys we use, lots of new innovative surgical techniques with that technology. But we also are getting new cutting edge things that are in the non-surgical realm. So I think one of the big and cutting edge things in sports medicine is what we call biologics. So we take all the red blood cells out and we use the platelets and the platelet-rich plasma, and you can inject that into injured tissue. We can inject that into joints, and you use the platelets and growth factors and all the many things packaged into those elements to encourage healing. So using biologics is a new frontier that we use. It's non-surgical, obviously, and it's using people's own stuff, so to speak. It's okay, so you draw it out from the patient. Right, it's not outside thing, not medicines that are off the shelf. It's using the body's own healing elements, concentrated and accentuated and activated to promote healing.
Vâng, thưa quý vị thì là đối với cái câu hỏi mà có gì mới trong cái ngành y khoa thể thao hay không, thì là bác sĩ Maffitt cho biết rằng là thường ở chỗ của ông làm thì là thường thường thì trong cái nền y khoa thể thao họ có những cái dụng cụ mới, những cái phát kinh mới, những cái phát minh mới, những cái dụng cụ mới hoặc là những cái phương pháp phẫu thuật mới để mà giảm đi cái để mà tăng cái sự cái phục hồi cho nó nhanh hơn chẳng hạn, và những cái vết giải phẫu nó nhỏ hơn. Nhưng mà ngoài ra đó thì là trong cái lĩnh vực này thì là một cái điều mới là dùng những cái gọi là ông ta gọi là cái biologics, là những cái thứ, những cái chất mà từ cơ thể của chúng ta tạo ra để giúp cho cái cơ thể của chúng ta được lành bệnh mau hơn. Thì thí dụ như là một người mà bị thương chẳng hạn, thì là người ta có thể lấy từ máu của người đó những cái chất, những cái kích thích tố mà bình thường cơ thể của chúng ta để tạo ra để mà giúp cho cái vết thương nó lành. Thì là người ta sẽ coi như là lấy máu của người đó ra, xong rồi tách những cái phần đó ra ngoài, xong rồi chích cái phần đó lại vào trong cái vết thương của người bệnh nhân. Thì như vậy giúp cho người bệnh nhân lành bệnh mau hơn, và như vậy là không có cần phải áp dụng đến phẫu thuật. Nhưng mà nếu như cần thiết thì họ lại có những cái phương pháp phẫu thuật khác, ví dụ như qua phẫu thuật bằng nội soi, là những cái biện pháp mà có thể điều trị như những cái vấn đề như tại đầu gối hoặc là tại vai của chúng ta, mà không có là một cái cơn giải phẫu lớn, chỉ là những cái vết cắt rất là nhỏ. Như vậy thì là chúng ta phục hồi rất là nhanh. Thì như vậy thì chúng tôi muốn hỏi bác sĩ Maffitt thêm là không biết là thí dụ như mà quý vị đang theo dõi chương trình mà muốn hiểu thêm thì là họ đi tới đâu để mà kiếm thêm những cái chi tiết về những cái phương pháp điều trị mới như vậy để mà tìm hiểu thêm. So where do people find more information about biologics or these resources? So I think, a good resource, of course, a bad resource and a good resource can be the internet. Yes. The Methodist Orthopedic Group has a website that is a good resource. We have a lot of links to that website, and these are obviously screened and vetted, and we know that they're good. I personally have a website. It's drmaffitt.com. So mine's more specifically to what I do with athletes in knee and shoulder type injuries and surgery and things like that. But it's a good resource. It has videos. It has patient information part. So I think those are good places to start. Vâng, thưa quý vị thì là bác sĩ Maffitt cho biết rằng là tại cái nhà thương Methodist ở Sugarland thì họ lại có những cái website, có những cái trang mạng mà quý vị có thể vào, và đó thì họ sẽ tiếp nối đến những cái trang mạng khác mà đã được sàng lọc đi hết rồi. Thì có những cái tin tức tốt, coi như là có những cái tin tức mà trung thực về những các căn bệnh khác nhau. Đối với ông thì ông cũng có một cái trang mạng riêng bàn về những cái phẫu thuật về chân và đầu gối và vai chẳng hạn. Thì như vậy đó thì là chúng tôi muốn hỏi bác sĩ Maffitt là chúng tôi được biết rằng là họ có thể dùng một cái stem cell, là một cái tế bào mầm để mà điều trị. Thì chúng tôi muốn nhờ ông giải thích thêm là cái vấn đề áp dụng cái tế bào mầm trong vấn đề điều trị này là như thế nào. So I've heard about using stem cells. Can you just explain a little bit about how the stem cells work and how do we use them in the treatment? Okay, so stem cells is a pretty broad description of biological things that we use. I use stem cells in my practice. There's different ways of obtaining those stem cells. As a surgeon, I obtain stem cells a little bit more invasively, so we get them from bone marrow. And you can use concentration of bone marrow, which has stem cells and the stem cell elements in that. I use them in a lot of different surgeries now to hopefully accentuate healing. When I do a ligament reconstruction in the knee, or I do a rotator cuff repair in the shoulder, I'll utilize that bone marrow concentrate with stem cells to accentuate healing. There's other types of stem cell treatments out there. Some of them actually take cells from the body, they take it to the lab, and they'll concentrate those stem cells. Again, with From the peripheral blood? They can came from fat cells from peripheral bloods one way, and they actually take them to the lab and concentrate them in the lab. That's not exactly what I do. That type of lab-enhanced stem cells, the science isn't quite there yet for me to assure people that's going to help them. We can actually identify stem cells, we can concentrate them, we can keep them alive, but we don't know yet how to turn them on. And if we did be able to turn them on, we don't necessarily know how to turn them off. So people I talk with who are probably from lab-grown stem cells, about 10 years away from being able to fully utilize them.
So I think the way we do it, using the body's own bone marrow concentrate with stem cells, with all the elements that kind of tell the stem cell what to do and what not to do, is the best utilization we have now. Vâng, thưa quý vị thì là dùng cái biện pháp là tế bào mầm để mà điều trị thì là bác sĩ Ma cho biết rằng là ông tại cái nhà thương Methodist và tại trong cái lĩnh vực mà hành y của ông đó thì họ có dùng những cái tế bào mầm lấy từ tủy của chúng ta ra. Thì khi mà lấy từ tủy ra đó thì là họ có thể dùng những cái tủy của chúng ta nó có những cái chất để mà giúp cho cái tế bào mầm nó phát triển, và họ có thể chích vào trong cái, ví dụ như ông có thể làm phẫu thuật để mà ghép cái gân ở đầu gối, hoặc là điều trị những cái vết thương như là rotator cuff tear, là những cái bên vai của chúng ta nó cái cơ bắp nó bị rách. Thì khi mà giải phẫu xong thì lại chích những cái tế bào mầm vào như vậy, nó giúp cho cái vết thương nó mau lành hơn. Thì ngoài ra chúng ta có thể lấy được tế bào mầm từ máu hoặc từ những chỗ khác, đều đem tới một cái phòng thí nghiệm, xong rồi họ mới lọc nó ra. Thì những cái biện pháp như vậy đó thì đôi khi nó chưa có được chắc chắn, thì là cái biện pháp mà họ dùng tại cái chỗ mà ông hiện nay đang hành y đó thì là lấy từ tủy, thì người ta thấy rằng là có rất là giúp ích rất là nhiều trong cái vấn đề giúp cho cái vết thương nó lành. Thì thưa quý vị, thì là trong phần 2 của chương trình chúng tôi muốn thử tìm hiểu thêm là có cái cách nào để mà chúng ta điều trị hoặc là chúng ta có thể lành mạnh mà không có dùng phẫu thuật hay là không. Thì mong quý vị tiếp tục theo dõi chương trình của chúng tôi.